Dạ, kính thưa hội thánh, một lần nữa cảm ơn Chúa đã đưa đường cho ông bà mục sư David Lee đến thờ phượng với chúng ta trong buổi sáng hôm nay. Good morning, Mr. David Lee. On behalf of our church, we appreciate you and your wife taking time to worship with us today, especially you preaching the word of God to us. I will pray the Holy Spirit guide you and us and cô Kim Ti in the service. Trước khi chúng ta cùng nhau bắt đầu để nghe sứ điệp của mục sư David Lee, phần kinh văn mà tôi sẽ đọc ở trong Giăng đoạn 1 từ câu 12 đến câu 13. Dạ, nhưng mà trước khi đọc thì xin mời chúng ta cùng nhau đứng lên, chúng ta đọc lại cái câu kinh thánh mà cô Mươi muốn chúng ta trong buổi sáng hôm nay ở trong Luca đoạn 9 câu 57, câu gốc tuần rồi chúng ta có nhớ không ạ? Dạ. Dạ. Thì chúng ta bắt đầu theo có màn hình tôi tưởng có. Nhưng hễ ai nhận ngài cái là kẻ chẳng phải sanh bởi khí huyết hoặc bởi tình dục hoặc bởi ý người, nhưng sanh bởi Đức Chúa Trời vậy. Dạ, trước khi mục sư David lên đây để giảng lời Chúa, chúng ta xin mời mục sư một vài phút để giới thiệu mục sư. Kính mời thánh cùng ngồi. Dạ thưa quý vị, buổi sáng hôm nay mục sư David Lee, ông hiện tại sinh sống ở tại Seaport và ông vì yêu mến hội thánh và biết chúng tôi sắp sửa sẽ đến Nhật để hầu vị Chúa, thì ông bà muốn đến đây nâng đỡ khích lệ lời Chúa với hội thánh. Và this morning we are honored welcome David Lee and your wife from Seaport, and who has come to speak and teach God's word for our church this morning. One more time, we welcome you and come up here and share the gospel to our church. And we pray for you and cô Kim Ti, Holy Spirit abundantly to your message this morning. And một lần nữa chúng ta cho Chúa chúng ta một tràng pháo tay và welcome Dr. Lee. Xin chào. 안녕하세요. Good morning. I spoke 3 languages. And it is my honor to be here and speak to you the word of God this morning. Dạ, rất là vinh dự được đến đây để chia sẻ lời của Chúa cho quý vị. And it is so wonderful to worship together with you this morning. Thật là tuyệt vời khi được cùng thờ phượng Chúa với mọi người ở đây. You sang so beautifully. Và mọi người hát rất là hay. And I didn't know any words but except Jesus Christ. Dạ, tôi không hiểu được tiếng Việt, nhưng mà tôi chỉ hiểu được chữ Jesus Christ. Jesus Christ. Yeah. And all 3 songs that you sang about Jesus and Christ. Dạ, cả 3 bài hát quý vị đều tôn vinh Chúa, ca ngợi Chúa Giêsu. That means a lot to me. Dạ, điều đó rất có ý nghĩa to lớn với tôi. Because Jesus is everything to us. Bởi vì Chúa Giêsu là tất cả đối với chúng ta. If we have Jesus, we have everything. Nếu chúng ta có Chúa Giêsu, chúng ta có tất cả. But if we do not have Jesus Christ in us, we are nothing. Nếu như chúng ta không có Chúa Giêsu bên trong chúng ta không có gì cả. Because we will eventually lose everything. Bởi vì chúng ta đến kết cuộc rồi chúng ta cũng sẽ mất tất cả. The Lord leads me
to meet so many Vietnamese people to me. Chúa hướng dẫn tôi và cho phép tôi được gặp rất là nhiều người Việt Nam. Last Tuesday, I met a church leader from Ruston in Vietnamese church. Thứ ba tuần trước tôi gặp một người leader người Việt Nam ở nhà thờ ở Ruston. Yeah. And I met him. I had a wonderful fellowship together. Và chúng tôi có thời gian thông công với nhau rất là tuyệt vời. And also in our congregation at our church, we have one Vietnamese family attending our church. Trong hội thánh mà tôi đang nhóm lại đó, chúng tôi có một gia đình là người Việt Nam đi nhà thờ cùng với chúng tôi. They are so wonderful. Thật là tuyệt vời. And also, about a month ago, I spoke God's word in Vietnamese church in Baton Rouge. Một tháng trước thì tôi chia sẻ lời của Chúa cho hội thánh Việt Nam ở Baton Rouge. And they celebrated 45th year anniversary of the church. Hội thánh kỷ niệm 45 năm thành lập hội thánh. And I spoke word of God at that church. Và tôi rao giảng lời của Chúa tại đó. And I met so many wonderful Vietnamese people. Và tôi gặp rất là nhiều người Việt Nam rất là dễ thương ở đó. And so I am so honored to be here with you this morning. Tôi cảm thấy rất là vinh dự được ở đây với quý vị hôm nay. From now on, I am going to speak in Korean. Và từ bây giờ tôi sẽ nói tiếng Hàn. 한국 목사가 베트남 교회에 와서 한국말로 설교한다는 것이 참 신기합니다. Tôi thấy rất là thú vị khi mà một người Hàn Quốc có thể đến hội thánh Việt Nam và có thể nói bằng tiếng Hàn. 더 놀라운 것은 베트남 여성이 한국말을 듣고 베트남 말로 통역한다는 것이 또 더 신기합니다. Và tôi cũng thấy rất là ngạc nhiên khi mà có một người Việt Nam có thể nghe tiếng Hàn và có thể thông dịch từ tiếng Hàn sang tiếng Việt. 앤 사모님께서 잘 통역해 주시리라 믿습니다. Tôi tin rằng bà mục sư hôm nay sẽ thông dịch cho tôi một cách rõ ràng và đầy ơn. 저는 이곳에 와서 여러분들과 함께 예배드리기를 정말로 간절히 원했습니다. Tôi rất là ao ước được đến đây để cùng thờ phượng Chúa với hội thánh tại đây. 근데 하나님께서 오늘 이렇게 인도하셔서 이곳에서 여러분들과 함께 예배를 드릴 수 있게 해주셔서 너무 감사합니다. Và tôi cảm ơn Chúa là Đấng đã mở đường và đã cho phép tôi được đến đây với quý vị sáng nay. 그리고 저를 초청해 주셔서 하나님의 말씀을 여러분들에게 증거할 수 있도록 도와주신 우리 이사야 목사님께도 감사의 말씀을 드리고 싶습니다. Và tôi cũng rất muốn gửi lời cảm ơn đến mục sư Isaiah là người đã cho phép tôi đến đây và có cơ hội để chia sẻ lời Chúa cùng với quý vị. 이 시간 이곳에서 오직 하나님의 말씀을 여러분들과 함께 나누고 싶습니다. Hôm nay trong thời giờ này, điều mà tôi muốn truyền đạt đến quý vị đó chỉ là lời của Đức Chúa Trời. 여러분 이 시간 하나님으로부터 오는 그 하나님의 말씀을 여러분 귀 기울여 들어보실 수 있기를 바랍니다. Và tôi ao ước rằng hôm nay lỗ tai thiên liêng của quý vị sẽ được mở ra và quý vị sẽ lắng nghe lời của Chúa. 히브리서 1장 1절을 읽어보면 오래전에 하나님께서는 말씀하실 때에 선지자들을 통해서 말씀하셨다고 되어 있습니다. Trong thư Hebrew đoạn 1 câu 1 Kinh Thánh cho chúng ta biết rằng từ thuở xưa trong thời Cựu Ước, Đức Chúa Trời đã phán dạy tổ phụ chúng ta qua các đấng tiên tri. 하나님께서는 오랫동안 수천 년을 걸쳐서 하나님께서 계속해서 선지자들을 일으켜서 하나님의 말씀을 우리에게 말씀해 주셨습니다. Trải qua rất là nhiều ngàn năm trong thời kỳ Cựu Ước, Đức Chúa Trời đã giấy lên nhiều tiên tri và bày tỏ lời của Ngài qua họ. 그런데 이 세상의 마지막 때에는 하나님께서 우리에게 말씀하시되 하나님의 아들을 통해서 말씀하신다고 하였습니다. Nhưng đến thời kỳ sau rốt, Kinh Thánh chép rằng Đức Chúa Trời đã phán dạy chúng ta qua con Ngài. 그 아들은 바로 예수 그리스도이라고 성경은 말씀하고 있습니다. Và con ấy chính là Đức Chúa Giêsu Christ. 그런데 2절과 3절에 계속해서 읽어보면 그 아들이 누구인지를 구체적으로 우리에게 말씀해 주고 있습니다. Cũng trong Hebrew đoạn 1 câu 2 và câu 3, Kinh Thánh bày tỏ một cách rất rõ ràng và cụ thể về con Ngài. Đức Chúa Giêsu đó là ai? 그 아들을 통해서 하나님께서는 모든 세계를 지으셨다고 그렇게 되어 있습니다. Kinh Thánh bày tỏ rằng Ngài hay là con ấy chính là đấng đã dựng nên cả vũ trụ này.
그 아들은 하나님의 영광의 광채이시고 그 본체의 형상이라고 그렇게 되어 있습니다. Và Kinh Thánh cũng phán rằng con ấy chính là sự chói sáng của vinh hiển Đức Chúa Trời và là hình bóng của bổn thể Ngài. 그 말을 다른 말로 한다면 그 아들이 바로 하나님이시라는 그런 의미입니다. Nói một cách rõ ràng hơn thì con ấy chính là Đức Chúa Trời. 그 아들은 지금도 그의 말씀으로 이 온 세상 천지 만물을 다 붙들고 계시다고 되어 있습니다. Và con ấy, Kinh Thánh cho chúng ta biết, ngay đến thời điểm này cũng đang dùng lời quyền phép của Ngài để nâng giữ muôn vật. 지구와 달과 태양은 공중에 떠 있습니다. Chúng ta thấy chúng ta có trái đất, mặt trời, mặt trăng, tất cả đều đang treo lơ lửng trên không trung. 무슨 줄로 이렇게 매달아 놓은 것도 아닙니다. Không có sợi dây nào để dùng để treo những hành tinh này. 그런데 너무나 정교하고 너무나 신기하게 지금도 계속해서 움직이고 있습니다. Nhưng mà các hành tinh vẫn chuyển động một cách rất đều đặn, rất chính xác và vô cùng mầu nhiệm. 그 이유는 그 아들이 하나님 말씀으로 모든 것을 붙들고 있기 때문에 가능한 것입니다. Lý do khiến điều đó có thể xảy ra đó chính là vì con của Đức Chúa Trời đã dùng lời của Ngài để giữ vững muôn vật. 그 아들은 지금도 죄를 정결하게 하는 일을 하고 있다고 되어 있습니다. Và Kinh Thánh cũng có nói rằng con ấy cũng đang làm một điều khác, đó chính là làm sạch tội lỗi của nhân loại. 그 아들은 지금도 이 자리에 오셔서 우리의 죄를 정결하게 하고 우리의 죄를 씻어 주기를 간절히 원하고 있습니다. Và con ấy cũng ao ước là đấng đang hiện diện giữa chúng ta thì giờ này và mong muốn rằng Ngài có thể thanh tẩy cuộc đời của chúng ta. 하나님은 우리의 죄를 씻어 주는 것을 가장 기쁘게 여기신다고 하였습니다. Và điều mà Đức Chúa Trời đẹp lòng, vui lòng nhất đó chính là làm sạch tội lỗi của chúng ta. 그 아들은 지금도 하나님의 우편 보좌에 앉으셔서 모든 것을 통치하고 계신다고 하였습니다. Kinh Thánh cho chúng ta biết rằng con của Đức Chúa Trời hiện tại đang ngồi bên hữu ngai Đức Chúa Trời, tể trị với mọi quyền phép trên trời và dưới đất. 우리는 이 아들에 대해서 분명하게 알아야만 합니다. Chúng ta cần phải biết rõ con đó là ai. 그리고 그 아들을 우리가 믿음으로 영접할 수 있어야 한다고 성경은 말씀합니다. Và chúng ta phải tiếp nhận con ấy bằng đức tin như lời Kinh Thánh đã nói. 그러면 우리는 하나님의 자녀가 되는 놀라운 권세를 얻게 된다고 하였습니다. Và khi chúng ta tiếp nhận Ngài thì Kinh Thánh cho chúng ta biết rằng chúng ta sẽ được ban cho quyền phép để trở nên con cái Đức Chúa Trời. 너무나 놀랍지 않습니까? Đó không phải là một điều rất là tuyệt vời phải không ạ? 그 아들이 누구이길래 그 아들을 우리가 믿음으로 영접하면 우리가 하나님의 자녀가 되는 권세를 얻는단 말입니까? Con Đức Chúa Trời đó là ai mà khi chúng ta tiếp nhận Ngài thì chúng ta được ban cho quyền phép để trở nên con của Đức Chúa Trời. 그 아들에 대해서 오늘 이 아침에 하나님 말씀을 전하기를 원합니다. Và hôm nay điều mà tôi bày tỏ cho quý vị đó chính là chia sẻ với quý vị về con của Đức Chúa Trời. 성경 전체를 읽어보면 그 아들에 대해서 가장 잘 우리에게 말씀하고 계시해 준 것은 요한복음 1장의 말씀입니다. Trong cả Kinh Thánh thì khi chúng ta đọc chúng ta sẽ thấy rằng một phân đoạn Kinh Thánh bày tỏ về Đức Chúa Giêsu một cách rõ ràng nhất đó là Giăng đoạn 1. 요한복음 1장을 읽어보면 그 아들에 대해서 5가지로 우리에게 말씀해 주고 있습니다. Trong Phúc Âm Giăng đoạn 1 bày tỏ 5 điều về Đức Chúa Giêsu. 이 시간 하나님의 말씀을 들을 때에 성령의 음성이 우리들의 마음속에 들려지는 그런 축복이 있게 되기를 원합니다. Tôi ao ước rằng trong thời giờ này lời của Đức Thánh Linh sẽ đến với mỗi lòng của quý vị. 첫째 성경은 하나님의 아들 예수 그리스도가 하나님이라고 말하고 있습니다. Điều thứ nhất, Kinh Thánh dạy rằng con của Đức Chúa Trời là Đức Chúa Giêsu Christ chính là Đức Chúa Trời. 어떤 사람들은 이런 이야기를 들으면 거부감을 나타냅니다. Có người khi mà nói rằng Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời thì họ không đồng ý. 제가 카나다에 살 때 어떤 분이 저에게 말하기를 자기는 하나님이 계신 것은 믿지만 예수님이 하나님이라는 사실을 믿지 못한다고 하였습니다. Đã có người từng nói với tôi rằng họ tin Đức Chúa Trời và tin rằng Đức Chúa Trời hiện hữu nhưng không tin Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời. 사람들은 예수님에 대해서 여러 가지로 이야기합니다. Có rất là nhiều người nói những điều khác nhau về Chúa Giêsu. 어떤 사람은 예수가 선지자 중에 한 사람이라고 말합니다.
Có người nói rằng Chúa Giêsu là một trong những đấng tiên tri. 어떤 사람은 예수가 천사 중에서 가장 높은 그런 천사라고 이야기합니다. Cũng có người nói rằng Chúa Giêsu là thiên sứ có địa vị cao nhất trong các thiên sứ. 어떤 사람들은 예수가 세상에서 가장 위대한 인물이라고 그렇게 말합니다. Và cũng có người cho rằng Chúa Giêsu là một tạo vật cao đẹp nhất trong tất cả các tạo vật. 사람들이 그러나 어떻게 말하는가 하는 것은 그렇게 중요한 것은 아닙니다. Thế nhưng mà điều quan trọng không phải là con người nói gì về Chúa Giêsu. 그러나 성경에서 예수님이 누구라고 하는 것인가 하는 것은 대단히 중요한 일입니다. Điều quan trọng đó là Kinh Thánh nói gì về Chúa Giêsu. 성경은 과연 예수님에 대해서 무엇라고 말씀하고 있는 것일까요? Kinh Thánh nói gì về Chúa Giêsu ạ? 이제 성경을 한번 살펴보도록 합시다. Và chúng ta sẽ cùng nhau xem Kinh Thánh. 요한복음 1장 1절에 보니까 태초에 말씀이 계시니라 이 말씀이 하나님과 함께 계셨으니 이 말씀은 곧 하나님이시라라고 했습니다. Tin lành Giăng đoạn 1 câu 1 có nói rằng ban đầu có ngôi lời ở cùng Đức Chúa Trời và ngôi lời là Đức Chúa Trời. 여기에 보면 태초에라는 말이 나옵니다. Ở đây có từ ban đầu. 그런데 창세기 1장 1절에도 읽어보면 태초에라는 말이 똑같이 나옵니다. Trong Sáng Thế Ký đoạn 1 câu 1 cũng có từ ban đầu. 근데 창세기 1장 1절에서 나오는 태초에는 이 세상 천지 만물이 만들어질 때의 그 태초입니다. Nhưng mà cụm từ ban đầu trong sách Sáng Thế Ký có nghĩa là thời điểm bắt đầu công cuộc sáng tạo. 그런데 요한복음 1장 1절에서 나오는 태초는 이 세상 천지 만물이 창조될 때의 그 태초가 아니라 그 전에 영원의 시간의 태초를 의미합니다. Nhưng trong Phúc Âm Giăng đoạn 1 câu 1 thì chữ ban đầu này không mang ý nghĩa là thời điểm bắt đầu công cuộc sáng tạo giống như trong Sáng Thế Ký, nhưng mang ý nghĩa chỉ về từ trước vô cùng, có nghĩa là từ trước khi cả thế giới được dựng nên. 그 영원의 태초에 말씀이 있었다고 되어 있습니다. Hay là nói cách khác, trong cõi đời đời vô hạn, ngôi lời đã hiện hữu. 그 말씀은 바로 예수 그리스도이신 것을 성경은 말씀하고 있습니다. Và ngôi lời đó chính là Chúa Giêsu, đó là điều Kinh Thánh nói. 그 말씀은 하나님과 함께 계셨고 그 말씀이 곧 하나님이시다라고 성경은 기록하고 있습니다. Ở đây Kinh Thánh nói ngôi lời ở cùng Đức Chúa Trời và ngôi lời là Đức Chúa Trời. 성경은 분명히 예수님이 하나님이시다라고 선포하고 있습니다. Kinh Thánh tuyên bố rất là mạnh mẽ rằng Chúa Giêsu chính là Đức Chúa Trời. 이사야서 9장 6절 말씀에 보면 장차 하나님께서 하나님의 아들을 세상에 보내실 것이라고 예언되어 있습니다. Trong Cựu Ước, trong Ê-sai đoạn 9 câu 5 câu 6, tiên tri Ê-sai cũng nói về việc con của Đức Chúa Trời sẽ đến thế gian. 그 아들이 누구인지에 대해서 쭉 이야기하다가 그는 전능하신 하나님이시라 이렇게 되어 있습니다. Và khi tiên tri Ê-sai nói về con trẻ sẽ được sanh ra đó là đấng như thế nào, thì trong những lời đó Ê-sai có nói rằng Ngài là con trẻ ấy là Đức Chúa Trời quyền năng. 예수님이 누구이라고요? Chúa Giêsu là ai ạ? 여러분 예수님은 전능하신 하나님이라고 하는 것입니다. Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời quyền năng. 믿으신다면 한번 아멘 해주시기 바랍니다. Nếu quý vị tin điều đó, xin hãy nói Amen. 아멘. Amen. 요한일서 5장 20절에도 보면 예수님에 대해서 이야기하다가 거기에 보면 그는 참 하나님이시여 영생이시라 이렇게 되어 있습니다. Trong thư Giăng nhất đoạn 5 câu 20, sứ đồ Giăng cũng nói rằng về Chúa Giêsu ấy chính Ngài là Đức Chúa Trời chân thật và là sự sống đời đời. 여러분 예수님이 참 하나님이신 것을 믿으시기를 축복합니다. Và tôi ao ước rằng tất cả quý vị ở đây tin rằng Chúa Giêsu là Đức Chúa Trời. 성경은 전혀 애매하지 않습니다. Kinh Thánh không hề nói một cách mập mờ về điều này. 우리는 유일 사상을 가지고 있습니다. Chúng ta có Đức Chúa Trời ba ngôi. 하나님이 한 분이라는 뜻입니다. Có nghĩa là chỉ có một Đức Chúa Trời. 그러나 우리는 또한 삼위일체 교리를 가지고 있습니다. Nhưng mà Ngài hiện hữu và hành động trong ba thân vị. 삼위일체라는 말은 하나님이 세 분이라는 뜻이 아닙니다. Đức Chúa Trời ba ngôi hoàn toàn không có nghĩa rằng có ba Đức Chúa Trời. 하나님은 한 분이신데 그 하나님이 삶 위로 거하시고 일하신다는 그런 의미입니다. Đức Chúa Trời
Ba ngôi có nghĩa là Ngài hiện hữu và hành động trong ba thân vị. 하나님 아버지도 하나님이시고 예수님도 하나님이시고 성령님도 하나님이시라는 의미입니다. Đức Chúa Cha cũng là Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu cũng là Đức Chúa Trời và Đức Chúa Thánh Linh cũng là Đức Chúa Trời. 하나님은 이렇게 신비하게 우리 가운데 거하시며 일하시는 하나님이시라는 것을 우리는 알아야 합니다. Và chúng ta phải biết rằng Đức Chúa Trời là đấng hiện hữu và hành động một cách mầu nhiệm như vậy giữa vòng chúng ta. 하나님의 아들 예수 그리스도는 하나님이신 것을 믿으시기를 축복합니다. Và tôi cũng tin chắc rằng quý vị tin rằng Đức Chúa Trời, con của Đức Chúa Trời là Chúa Giêsu chính là Đức Chúa Trời. 왜냐하면 성경에서 그렇게 말씀하고 있기 때문에 그렇습니다. Đó là bởi vì Kinh Thánh chép như vậy. 둘째, 성경은 하나님의 아들 예수 그리스도는 창조주이라고 말씀합니다. Phần thứ hai, Kinh Thánh dạy rằng con Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu Christ chính là đấng tạo hóa. 2절과 3절을 계속해서 보시기 바랍니다. Chúng ta sẽ đọc tiếp Giăng đoạn 1 câu 2 câu 3. 한번 큰 소리로 읽어 주시기 바랍니다. Và chúng ta cùng đọc với nhau trong tiếng Việt ạ. Ban đầu, Ngài ở cùng Đức Chúa Trời, muôn vật bởi Ngài làm nên, chẳng vật chi đã làm nên mà không bởi Ngài. Amen. 예수님이 아니면 아무것도 지어지지 않았다는 것입니다. Nếu như mà không bởi Chúa Giêsu thì không có một vật nào được dựng nên. 예수님은 모든 것의 원인이 되시는 분이십니다. Chúa Giêsu Ngài chính là khởi nguyên và là bắt đầu của mọi vật. 그 말은 예수님께서 우리를 만드셨고 우리를 이 세상에 보내셨다는 의미입니다. Điều đó có nghĩa rằng Chúa Giêsu chính Ngài đã dựng nên mỗi người trong chúng ta và cho chúng ta đến thế gian này. Hiện 우리는 hữu ở thế 지금 gian. 우연히 존재하는 것이 아닙니다. Tất cả chúng ta ở đây không có ai hiện hữu một cách tự ngẫu nhiên hết. 우리는 진화를 거쳐서 이렇게 지금 살아가는 것도 아닙니다. Và chúng ta không có phải là tự nhiên mà có. 진화론은 사실이 아닙니다. Về thuyết tiến hóa, thuyết tiến hóa đó không phải là một sự thật. 진화론은 이론에 불과한 것입니다. Thuyết tiến hóa đó chỉ là một lý thuyết mà thôi. 아직까지 진화론이 사실이라는 것을 아무도 증명한 사람은 없습니다. Và chưa có ai chứng minh được rằng thuyết tiến hóa đó là sự thật. 원숭이가 진화해서 사람이 되었다는 것은 그것은 말이 되지 않는 소리입니다. Thật là không có thể nào tin được khi mà người ta nói rằng một người có xuất thân từ một con khỉ và con khỉ tiến hóa thành con người. 만일 진화론이 사실이라면 지금도 사람과 원숭이 사이의 중간 형태가 계속해서 있어야 되는 것입니다. Nếu như mà thuyết tiến hóa là đúng thì nó phải có một cái hình thể trung gian giữa con khỉ và con người. 진화론은 사탄의 거짓말입니다. Thuyết tiến hóa đó chính là một sự lừa dối của Satan. 여러분 중에 혹시 여러분들의 조상들이 원숭이였다는 사실을 믿고 계시는 그러한 분들이 계신지 모르겠습니다. Tôi tin chắc là sẽ không có ai ở đây trong chúng ta tin rằng tổ tiên của chúng ta bắt nguồn từ loài khỉ, đúng không ạ? 그렇게 믿으시려면 믿으시기를 바랍니다. Tôi tin là sẽ không có ai tin như vậy đâu. 그러나 저는 믿기를 저의 모든 조상은 항상 다 사람들이었다고 그렇게 믿습니다. Nhưng cá nhân tôi tin rằng tổ tiên của tôi là loài người. 무신론자들은 우주가 저절로 생겼다고 말합니다. Và những người vô thần thì họ tin rằng thế giới này tự nhiên mà có. 우주는 너무나 정교하고 아름답고 광대하게 지어졌다는 것을 우리는 잘 알고 있습니다. Chúng ta biết rõ rằng vũ trụ này rất là tinh vi, rất là đẹp đẽ và bao la không thể tả. 그렇게 정교하고 아름답고 신비하게 지어진 그 모든 것이 저절로 생겨났다는 것은 말도 되지 않는 소리입니다. Và thật là vô lý khi mà chúng ta nói rằng một vũ trụ bao la đẹp đẽ như vậy mà tự nhiên có được. 이 스마트폰은 아주 요물 중에 요물입니다. Cái điện thoại thông minh này là cái vật rất là hữu dụng. 이 스마트폰 하나만 있으면 참 많은 일을 할 수가 있습니다. Chỉ với một điện thoại thông minh mà chúng ta dùng được rất là nhiều tính năng. 이걸로 사진도 찍을 수 있습니다. Chúng ta có thể chụp hình. 여러분 사진을 찍어드리겠습니다. Tôi đã chụp hình quý vị. 근데 이 스마트폰이 만들어지기 위해서 부품이 몇 개나 들어가는지 아십니까? Quý vị có biết là để làm nên một cái điện thoại thông minh này có bao nhiêu thành phần cấu tạo nên nó không ạ? 제가 구글에 찾아보니까 약 1000개의 부품이 들어가서 만들어지는 것이라고 합니다. Tôi tìm hiểu thì thấy rằng có tới cả
khoảng 1.000 linh kiện để tạo nên một chiếc điện thoại. 이 작은 것이 만들어지는데 부품이 1,000개가 들어간다는 것이 여러분 믿어지십니까? Và một cái điện thoại rất là nhỏ thôi mà cần tới cả 1.000 linh kiện để có thể tạo nên nó. 근데 이것이 저절로 만들어졌다. 이렇게 말한다면 여러분 믿을 수 있겠습니까? Nhưng mà nếu có ai nói rằng cái điện thoại này nó tự nhiên mà có thì quý vị có thể tin được không? 그런데 이 온 우주는 이 스마트폰보다도 훨씬 100배, 1000배, 10,000배 더 정교하게 만들어지고 신비하게 움직이고 있는 것입니다. Thế nhưng mà vũ trụ này nếu như mà so sánh với cái điện thoại thông minh thì nó cả vạn lần tinh xảo và tuyệt diệu hơn nữa. 그런데 그런 것이 다 저절로 만들어졌다고 한다면 누가 그것을 믿을 수가 있겠습니까? Nhưng mà cũng có người có thể nói rằng vũ trụ đó tự nhiên mà có thể mà có được. 성경에 보면 모든 이 세상의 모든 것과 사람들을 만드실 때에 하나님께서 특별한 목적을 가지고 만드셨다고 했습니다. Kinh Thánh cho chúng ta biết rằng Đức Chúa Trời khi Ngài tạo dựng nên thế giới muôn vật này, Chúa có một mục đích. 하나님께서 왜 우리를 만드셨을까요? Khi mà Ngài tạo dựng nên chúng ta thì Chúa có mục đích gì? 이사야서 43장 7절 말씀에 보니까 하나님이 우리를 만드실 때에 하나님의 영광을 위해서 만드셨다고 되어 있습니다. Ở trong Ê-sai đoạn 43 câu 7, Kinh Thánh cho chúng ta biết rằng Chúa đã dựng nên chúng ta vì sự vinh hiển của Ngài. 그런데 사람들은 사탄의 사주를 받아서 그만 하나님께 불순종하고 범죄하고 말았습니다. Thế nhưng mà con người đã nghe theo sự xúi giục của Sa-tan, không vâng phục Đức Chúa Trời và chống nghịch Ngài. 그 일로 말미암아서 이 온 세상에는 온갖 문제와 고통이 가득하게 임하게 된 것입니다. Vì vậy, vì sự bất vâng phục đó mà mọi nan đề, mọi đau khổ đã bắt đầu xuất hiện trên thế gian này. 지금도 이 세상에는 고통당하는 사람들이 얼마나 많은지 모릅니다. Dạ, bây giờ thế giới này chúng ta biết rằng có rất là nhiều người đang phải trải nghiệm những sự thống khổ. 아마 이 시간 이 자리에도 어떤 일로 말미암아 고통당하시는 분들이 계실 거라 저는 믿습니다. Và tôi cũng nghĩ rằng ở một mức độ nào đó chúng ta là những người đang ngồi ở đây, chúng ta cũng đang phải chịu đựng những cái sự khó khăn nào đó. 우리가 살고 있는 이 세상에는 온갖 슬픔과 저주가 가득하게 임하고 말았습니다. Bởi vì thế giới này đã trở nên đầy dẫy những sự buồn bực và rủa xả. 그래서 이 세상에 살고 있는 모든 사람들은 운명적으로 죽어야만 하는 것입니다. Và Kinh Thánh cho chúng ta biết rằng con người theo như đã định thì phải chết một lần rồi sau đó đối diện với sự phán xét. 그런데 사람들은 죽음으로 끝나는 것이 아니고 죽음 후에 심판이 있다고 성경은 말씀합니다. Nhưng mà không phải cái chết là kết thúc. Bởi vì con người phải chịu phán xét sau cái chết. 히브리서 9장 27절에 보니까 기록하기를 한 번 죽는 것은 사람에게 정하신 것이요 그 후에는 심판이 있을 것이라 말씀하고 있습니다. Thư Hê-bê-rơ đoạn 9 câu 27 chép rõ ràng rằng theo như đã định cho loài người phải chết một lần rồi chịu phán xét. 여러분 우리가 살다가 죽음으로 끝난다고 한다면 문제가 될 것이 전혀 없습니다. Nếu chúng ta nghĩ rằng cái chết là kết thúc, sau cái chết không còn gì nữa thì chắc là chúng ta cũng không có gì phải lo ngại. 성경은 말씀하시기를 우리는 반드시 죽는다는 것입니다. Kinh Thánh cho chúng ta biết con người chắc chắn phải chết. 그 후에는 이 세상에서 우리가 행한 모든 것을 따라서 심판을 받는다고 했습니다. Nhưng mà sau cái chết đó chính là sự phán xét dựa trên những điều mà chúng ta làm khi chúng ta còn sống trên thế gian này. 그리고 영원한 지옥에 떨어질 것이라고 성경은 기록하고 있습니다. Và Kinh Thánh cũng nói đến hồ lửa địa ngục đời đời là sự phán xét. 이런 끔찍한 일이 사람들에게 일어나게 된 것입니다. Đó là một thực tại khủng khiếp mà con người phải đối diện. 자, 세 번째. 그래서 하나님의 아들 예수 그리스도께서 사람이 되어 이 세상에 찾아오셨다고 말씀합니다. Và tôi qua đến phần thứ ba, vì con người phải đối diện với thực tại khủng khiếp đó cho nên con Đức Chúa Trời là Chúa Giêsu Christ đã trở nên con người. 14절 말씀을 보시기 바랍니다. Chúng ta sẽ cùng đọc Giăng đoạn 1 câu 14, Tin lành Giăng đoạn 1 câu 14, xin chúng ta cùng đọc. Ngôi lời đã trở nên xác thịt ở giữa chúng ta, đầy ơn và lẽ thật. 자, 여기에 보면 또 말씀이라는 그 단어가 나오는데 이 말씀은 1장 1절에 나오는 그 말씀과 똑같은 것입니다.
Từ ngôi lời ở đây chính là từ ngôi lời đã được nhắc đến trong đoạn 1 câu 1. 자, 그 말씀이 육신이 되어서 사람으로 찾아오셨다는 것입니다. Ngôi lời đó đã trở nên con người và đến sống giữa con người. 그리고 그분께서 사람들과 함께 사셨다고 하였습니다. Và Ngài đã trở nên con người và sống với con người. 예수님께서는 하나님이시고 창조주이십니다. Chúa Giêsu chính là Đức Chúa Trời và chúng ta đã nói Ngài chính là đấng tạo hóa. 그런데 그분께서는 피조물이 되셔서 이 피조 세계에 뛰어드신 것입니다. Thế nhưng Ngài đã trở nên một trong những tạo vật giống như tạo vật mà Ngài đã dựng nên và đến trong thế giới mà Ngài đã tạo dựng. 그리고 예수님께서는 이 땅을 밟고 33년 동안 이 세상에 사셨던 것입니다. Chúa Giêsu Ngài đã thật sự sinh ra trên thế gian này và sống trong 33 năm. 그것을 우리는 성육신 사건이라고 말합니다. Và điều đó là gọi là giáo lý nhập thể. 그것은 하나님이 사람이 되신 사건입니다. Nhập thể đó chính là Đức Chúa Trời trở nên con người. 그분이 바로 예수 그리스도이시라고 성경은 말씀해 주고 있습니다. Và Kinh Thánh nói rằng Đức Chúa Giêsu chính là Đức Chúa Trời. 예수라고 하는 그 이름의 뜻은 여호와는 구원이시다라는 뜻입니다. Nhập thể là Đức Chúa Trời trở thành con người và con người đó chính là Chúa Giêsu. 잠시만요. Và tên Giêsu có nghĩa là Đức Chúa Trời là sự cứu rỗi. 예수님께서 사람이 되어 이 세상에 오신 것은 우리를 죄에서부터 구원하시기 위해서 오셨다는 말입니다. Chúa Giêsu đã mang lấy thân xác con người để đến với thế gian này, đó là để cứu chúng ta khỏi tội lỗi. 그래서 예수님께서는 철저히 자기 자신을 낮추시고 또 낮추셔서 냄새나고 더러운 그 마구간에 태어나신 것입니다. Chúa Giêsu Ngài đã hạ mình xuống, lại còn hạ thấp xuống nữa một cách hoàn toàn, thậm chí mang lấy địa vị là tôi tớ để đến thế gian. 예수님께서 이 세상에 오실 때에 철저하게 종의 형체를 입고 우리와 같이 이 세상에 사셨던 것입니다. Và Ngài sống với thế gian của chúng ta trong thế giới này đầy tội lỗi và nhút nhơ, từ bỏ vinh quang thiên thượng. 예수님께서는 우리를 죄에서부터 구원하시기 위해서 하늘의 모든 영광을 다 버리시고 이 죄악되고 더러운 세상에 찾아오셨던 것입니다. Và lý do Chúa Giêsu làm như vậy, từ bỏ vinh quang thiên thượng đến thế gian tội lỗi này, lý do đó chính là vì để cứu chúng ta khỏi tội lỗi. 그래서 예수님은 우리와 똑같이 사람이 되어 이 세상에 내려오신 것입니다. Và đó là lý do Chúa Giêsu đã trở nên con người giống như chúng ta. 자, 이제 네 번째. 그런데 하나님의 아들 예수 그리스도는 완전한 구원자로 오셨다는 것입니다. Và tôi sẽ qua đến phần thứ tư. Con Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu Christ đã đến thế gian như đấng cứu chuộc trọn vẹn. 예수님은 처음부터 살기 위해서 오신 것이 아니라 죽기 위해서 오신 것입니다. Chúa Giêsu khi đến thế gian này, mục đích từ đầu của Ngài không phải là để sống, nhưng là để chết. 예수님은 섬김을 받기 위해서 오신 것이 아니라 섬기기 위해서 오셨고 자기 자신을 내어 주시기 위해서 오신 것입니다. Chúa không phải đến để mà phục vụ, để được người ta phục vụ, nhưng mà để phục vụ người ta và để phó chính mạng sống của Ngài cho con người. 그래서 예수님은 완전한 구원자로 우리를 찾아오신 것입니다. Như vậy, Ngài mới có thể trở thành Chúa cứu thế của chúng ta. 자, 29절 말씀을 큰 소리로 같이 읽어보겠습니다. Xin chúng ta cùng đọc với nhau Phúc Âm Giăng đoạn 1 câu 29. Ngày hôm sau, Giăng thấy Đức Chúa Giêsu đến cùng mình, bèn nói rằng: Kìa chiên con của Đức Chúa Trời, là đấng cất tội lỗi thế gian đi. 이 말은 침례 요한이 예수님을 보고 한 말입니다. Đây là lời Giăng Báp-tít đã nói. 침례 요한은 말하기를 예수님께서는 우리의 죄를 지고 가는 하나님의 어린 양이라고 말했습니다. Giăng Báp-tít đã làm chứng rằng Chúa Giêsu chính là chiên con của Đức Chúa Trời, là đấng đến để cất tội lỗi của thế gian. 예수님은 하나님께서 준비하신 하나님의 어린 양으로 오신 것입니다. Chúa Giêsu chính là chiên con mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị trước cho thế gian. 아브라함은 하나님의 명령을 받고 자기의 하나밖에 없는 독생자를 하나님께 번제물로 드리기 위해서 모리아 산으로 갔습니다. Chúng ta nhớ câu chuyện của Abraham khi Đức Chúa Trời phán dạy ông phải đem con trai một của mình là Isaac lên núi Moria để dâng làm sinh tế cho Đức Chúa Trời. 3일 동안의
그곳에 가서 모리아산에 도착합니다. Họ đi đường trong 3 ngày và đến núi ngày thứ 3. 그곳에 도착했을 때 아브라함은 자기의 아들에게 번제로 드릴 그 나무를 짊어지게 하고 산으로 이제 올라갑니다. Lúc leo lên núi thì Isaac vác củi cùng với cha của mình đi lên núi. 그때에 이삭이 아버지에게 묻습니다. 아버지, 우리에게 번제로 드릴 나무도 있고 불도 있는데 번제로 드릴 그 번제물은 어디에 있습니까? 라고 묻습니다. Thì khi đó Isaac hỏi cha mình rằng cha ơi, củi đây, lửa đây, nhưng mà chiên con ở đâu có đặng làm của lễ thiêu. 그때 아브라함은 말하기를 여호와 이레라고 대답했습니다. Lúc đó Abraham đã trả lời Jehovah Jireh. 그 말의 뜻은 여호와께서 준비하실 거야라는 뜻입니다. Điều đó có nghĩa rằng Đức Chúa Trời sẽ sắm sẵn. 그 말은 정말로 참으로 완전하고 정말 확실한 그런 대답이었습니다. Đó thực sự là một câu trả lời rất là hoàn hảo và chính xác. 그때로부터 시작해서 약 2000년 후에 예수님께서 이 세상에 사람이 되어 찾아오신 것입니다. Về việc Đức Chúa Trời sắm sẵn chiên con đã được làm thành khoảng 2.000 năm sau đó khi mà Chúa Giêsu đến thế gian này. 예수님께서는 하나님이 우리를 위해서 준비하신 하나님의 어린 양이셨던 것입니다. Tôi đã nói Chúa Giêsu chính là chiên con của Đức Chúa Trời, là chiên con mà Đức Chúa Trời đã chuẩn bị sẵn. 예수님께서는 우리를 위해서 하나님이 준비하신 완전한 제물이 되어서 이 세상에 오신 세상의 구원자이신 것입니다. Và Chúa Giêsu Ngài đã đến như một của lễ hy sinh trọn vẹn, là một chiên con không tỳ vết để có thể dâng lên làm tế lễ cho Đức Chúa Trời. 할렐루야. Hallelujah. 세상에 많은 사람들은 자기를 구원자라고 말하는 사람들이 있습니다. Có rất là nhiều người trên thế giới này tự nhận mình là đấng cứu độ. 나를 믿고 나를 따라야 구원받는다고 말하는 사람들이 얼마나 많은지 모릅니다. Có rất là nhiều người nói rằng hãy tin theo tôi, đi theo tôi thì sẽ được cứu. 그러나 우리가 확실하게 알아야 되는 것은 그들은 하나님이 보내신 자들이 아닙니다. Nhưng điều mà chúng ta chắc chắn và chúng ta phải đảm bảo là chúng ta biết chắc chắn đó chính là những người đó không phải là người đến từ Đức Chúa Trời. 오직 하나님의 아들 예수 그리스도만이 거룩하고 완전한 우리의 구원자이신 것을 믿으시기를 축복합니다. Chúng ta phải tin rằng chỉ có một mình con của Đức Chúa Trời là Chúa Giêsu là đấng thánh khiết và trọn vẹn mới là đấng cứu thế của nhân loại. 아멘. Amen. 인류의 처음 제사를 하나님께서 에덴 동산에서 드렸습니다. Việc tế lễ đầu tiên chúng ta sẽ thấy ở trong vườn Eden. 아담과 하와가 처음에 죄를 범한 후에 하나님께서 그들을 찾아오셔서 양을 잡아서 피를 흘리게 하셨습니다. Khi mà Adam và Eva phạm tội thì Đức Chúa Trời Ngài đã giết một sinh vật ở trong vườn Eden. 그래서 하나님 자신이 처음으로 제사를 드리게 된 것입니다. Đổ huyết ra và như vậy là một tế lễ vì tội của Adam và Eva. 그런데 인류의 맨 마지막의 제사는 누가 드렸는지 아십니까? Đó là tế lễ đầu tiên, còn tế lễ cuối cùng của nhân loại đó là gì, quý vị có biết không ạ? 예수님께서 우리의 모든 인류의 죄악을 짊어지시고 십자가 위에서 자신의 피를 흘리심으로 말미암아서 하나님 앞에 제사를 올려드린 것입니다. Sinh tế cuối cùng đó chính là Chúa Giêsu, đấng đã gánh thay tội lỗi của toàn nhân loại, trên thân thể của Ngài đổ huyết ra trên thập tự giá, và dâng chính Ngài làm của lễ chuộc tội. 그러므로 말미암아서 인류의 모든 피의 제사가 다 종결되게 된 것입니다. Và bởi vậy chúng ta sẽ không cần có một sinh tế nào khác nữa. 우리는 더 이상 피를 흘려서 제사를 드릴 필요가 없어진 것입니다. Và sẽ không cần phải giết con sinh và đổ huyết của con sinh ra để chuộc tội của con người nữa. 히브리서 9장 12절 말씀에 보면 예수님은 염소나 송아지의 피로 하지 아니하시고 자신의 피를 흘려서 영원한 속죄를 이루셨다라고 되어 있습니다. Hebrew đoạn 9 câu 12 Kinh Thánh chép rằng Ngài không dùng huyết của dê hoặc bò con, nhưng chính huyết
nhưng chính bằng huyết của mình mà vào nơi thánh một lần đủ cả và đạt được sự chuộc tội đời đời. 예수님께서는 그 한 번의 제사로 단번에 영원히 속죄하신 인류의 구원자 되시는 것을 우리는 믿어야 하는 것입니다. Chính Chúa Giêsu và chúng ta phải tin rằng chính bởi Chúa Giêsu dâng thân thể của Ngài một lần và như vậy có thể làm trọn sự chuộc tội đời đời cho toàn nhân loại. 마지막 5번째입니다. 하나님의 아들 예수 그리스도는 온 인류의 중보자가 되시는 것입니다. Và chúng ta qua đến phần 5, con Đức Chúa Trời, Đức Chúa Giêsu Christ là đấng trung bảo của cả nhân loại. 예수님을 처음 따라다닌 제자들은 안드레와 빌립이었습니다. Hai môn đồ đầu tiên gặp Chúa Giêsu đó chính là Andre và Philip. 안드레는 자기의 형제 베드로를 예수님께로 인도했습니다. Andre sau khi gặp Chúa thì đem anh em của mình là Phi-e-rơ đến với Chúa. 빌립은 자기의 친구 나다나엘을 예수님께로 인도했습니다. Còn Philip thì hướng dẫn cho bạn của mình là Nathanael đến với Chúa. 빌립이 나다나엘을 찾아가서 우리가 메시아를 만났다. 그 메시아는 나사렛 예수다라고 말했습니다. Philip đến với Nathanael và nói với ông rằng chúng ta đã gặp đấng Messiah, Ngài chính là Chúa Giêsu. 그때 나다나엘은 말하기를 나사렛에서 무슨 선한 것이 나올 수 있느냐라고 말했습니다. Và khi nói đấng Messiah đến từ Nazareth thì Nathanael trả lời có điều gì tốt ra từ Nazareth được sao? 그 말은 나사렛과 같은 그런 깡촌에서는 메시아가 날 수 없다라는 의미였습니다. Câu nói của Nathanael hàm ý rằng như một vùng đất giống như là tầm thường giống như Nazareth thì không thể nào sinh ra đấng cứu thế được. 그때에 빌립은 나다나엘에게 말하기를 와보라. 와보면 알게 될 거야라고 대답했습니다. Lúc đó thì Philip chỉ trả lời rằng hãy đến mà xem, hãy đến rồi anh sẽ thấy. 빌립과 나다나엘이 예수님에게 왔을 때에 예수님께서는 그가 어디에 있었었는지 뭘 했는지 다 알고 계셨던 것입니다. Khi Nathanael cùng với Philip đến với Chúa Giêsu thì lúc này Chúa Giêsu đã biết về Nathanael trước đó ông đang ở đâu và đã làm gì. 그때 나다나엘은 예수님 앞에 엎드려서 당신은 하나님의 아들이시요 당신은 이스라엘의 임금입니다라고 말했던 것입니다. Và khi Chúa nói điều đó với Nathanael thì ông sắp mặt xuống trước mặt Chúa và thưa rằng Thầy là con Đức Chúa Trời, là vua của Israel. 그 말을 들었던 예수님께서는 요한복음 1장 50절과 51절에 이렇게 대답하신 것입니다. Bấy giờ Đức Chúa Giêsu phán với Nathanael và Philip trong Giăng đoạn 1 câu 50-51. Xin chúng ta cùng đọc với nhau. Ngươi tin ta vì ta nói cùng ngươi rằng ta đã thấy ngươi ở dưới cây vả. Ngươi sẽ thấy việc lớn hơn việc đó nữa. Quả thật, ta nói cùng các ngươi sẽ thấy trời mở ra, thiên sứ của Đức Chúa Trời lên xuống trên con người. Amen. 느닷없이 예수님께서는 야곱의 꿈 이야기를 한 것입니다. Đức Chúa Giêsu bất ngờ nhắc đến giấc mơ của Joseph, Jacob. 야곱이란 사람이 베델이라는 곳에 가서 돌로 베개를 하고 잠을 잘 때 꿈을 꾸었습니다. Khi Jacob đến Bethel thì lúc này ông nằm mộng và ông thấy rằng trời mở ra và có một cái thang nối giữa trời và đất. 꿈에 보니까 하늘 문이 활짝 열려졌습니다. Và trong giấc mơ đó thì trời được mở ra. 그리고 하늘에서 사다리가 쭉 내려와서 땅에 닿았습니다. Và cái thang đó được bắt giữa trời và đất. 그리고 천사들이 그 사다리로 오르락 내리락 하면서 그렇게 하는 것을 꿈에서 본 것입니다. Và trong giấc mơ đó thì ông thấy thiên sứ của Chúa đi lên và đi xuống trên thang. 그때에 그는 잠에서 깨어나서 말하기를 여기에 하나님이 계신 것을 자기가 알지 못했다라고 대답했습니다. Lúc đó Jacob tỉnh dậy và Jacob nói rằng thật Đức Giê-hô-va ở tại nơi này mà tôi không biết. 그러면서 그는 그곳의 이름을 벳엘이라고 그렇게 불렀습니다. Và lúc đó ông đặt tên nơi đó là Bethel. 베델이란 이름의 뜻은 하나님의 집 또는 하늘 문이라는 그런 의미입니다. Thì Bethel, cái tên gọi đó có nghĩa là nhà của Đức Chúa Trời hay là cánh cửa. 예수님께서 그 이야기를 하시면서 자기가 하늘과 땅을 연결하는 사다리가
자기 자신이라고 말하고 있는 것입니다. Chúa Giêsu trong câu chuyện với Philip và Nathanael nhắc lại câu chuyện của Gia-cốp thì Ngài muốn nói rằng chính Ngài là cái thang nối từ trời và đất. 이제 장차 너희들이 인자 위에 천사들이 오르락 내리락 하는 것을 너희들이 보게 될 거야라고 한 것입니다. Và Chúa Giêsu trả lời với hai môn đồ đầu tiên này, đó là bây giờ các ngươi sẽ thấy rằng có thiên sứ của Đức Chúa Trời đi lên đi xuống ở trên thang đó. 무슨 의미로 예수님께서 이렇게 말씀하셨을까요? Chúa Giêsu đang muốn nói về vấn đề gì ạ? 예수님을 통해서 하늘의 모든 좋은 것들이 다 우리에게 내려온다는 것을 의미하는 것입니다. Điều đó Chúa Giêsu muốn nói rằng thông qua Chúa Giêsu mọi ơn lành từ trên trời sẽ đến với con người. 그리고 우리는 예수님을 통해서 하나님께로 갈 수 있고 천국에 갈 수 있게 되었다는 의미입니다. Và về phần chúng ta chỉ có thể thông qua Chúa Giêsu mà có thể đi đến được với Đức Chúa Trời và đến được thiên đàng. 할렐루야. Hallelujah. 오직 예수님을 통해서 우리는 하나님께로 나아갈 수가 있게 된 것입니다. Chỉ bởi Chúa Giêsu mà chúng ta mới có thể đến được với Đức Chúa Trời. 우리는 하나님의 아들 예수님이 완전한 우리의 중보자이시고 온 인류의 구원자 되시는 것을 마음속에 믿을 수 있어야 한다는 것입니다. Chúng ta phải tin trong lòng của mình và tin chắc rằng chỉ có Chúa Giêsu là đấng trung bảo duy nhất và là Chúa cứu thế duy nhất của nhân loại. 예수님은 하나님의 모든 요구를 다 충족시켜 주신 분이십니다. Chúa Giêsu, chỉ có Chúa Giêsu là đấng mới có thể làm trọn những đòi hỏi của Đức Chúa Trời. 예수님은 사람들의 모든 필요와 모든 부족함을 다 채워 주실 수 있는 분이십니다. Và chỉ có một mình Chúa Giêsu là đấng có thể đáp ứng hoàn toàn mọi nhu cầu của con người. 그래서 이 세상에 있는 모든 사람들은 다 예수님을 통해서 하나님 앞에 거룩한 그 임재 앞으로 우리가 나아갈 수가 있게 된 것입니다. Cho nên tất cả con người ở trên thế giới này, tất cả chúng ta đều phải đến với Chúa Giêsu và chỉ có thể qua Chúa Giêsu mà đến với Đức Chúa Trời. 오직 예수님만이 우리의 중보자 되시는 것을 꼭 믿으시기를 축복합니다. Tôi ao ước rằng quý vị, chúng ta ở đây chúng ta sẽ nhớ và luôn nhớ một điều, chỉ có một mình Chúa Giêsu là đấng trung bảo giữa con người và Đức Chúa Trời. 디모데전서 2장 5절에 있는 말씀을 같이 읽겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đọc với nhau Ti-mô-thê thứ nhất đoạn 2 câu 5 xin bắt đầu. Vì chỉ có một Đức Chúa Trời và chỉ có một đấng trung bảo ở giữa Đức Chúa Trời và loài người, tức là Đức Chúa Giêsu Christ là người. 하나님은 한 분이시라고 말씀합니다. Ở đây nói chỉ có một Đức Chúa Trời. 그리고 하나님과 사람 사이의 중보자도 한 분이라고 말씀하고 있습니다. Và đấng trung bảo giữa Đức Chúa Trời và loài người cũng chỉ có một. 그분이 바로 사람이 되신 예수라고 말씀하고 있는 것입니다. Và đấng đó tức là Đức Chúa Giêsu Christ là đấng đã trở nên con người. 예수님께서는 이 세상에 오셔서 여러분과 저의 모든 죄의 짐을 다 짊어지시고 우리의 모든 수치를 다 짊어지시고 십자가 위에서 언약의 피를 흘려주신 것입니다. Đức Chúa Giêsu Ngài đã mang lấy hết mọi tội lỗi, mọi sự xấu xa, nhuốc nhơ của chúng ta trong thân thể của Ngài trên thập tự giá và đổ huyết giao ước của Ngài ra để có thể để chịu mọi đau đớn thay cho chúng ta. 예수님께서는 우리의 모든 수치를 다 받으시고 중한 고통을 다 당하신 것입니다. Và như vậy, sự thống khổ mà Chúa đã chịu đó chính là chịu vì sự xấu xa của con người. 그리고 예수님께서는 대속의 죽음을 죽어주신 것입니다. Và như vậy Chúa Giêsu, cái chết của Chúa Giêsu đó chính là cái chết chuộc tội. 그래서 예수님께서는 우리의 죄를 완벽하게 해결해 주신 그런 우리의 중보자이신 것입니다. Dạ, và như vậy Chúa Giêsu mới có thể giải quyết một cách trọn vẹn vấn đề tội lỗi của con người và trở thành đấng trung bảo của con người. 우리에게 있는 모든 문제를 예수님께서 다 해결해 주신 것입니다. Tất cả những vấn đề, những nan đề của chúng ta đều có thể giải quyết được trong Chúa Giêsu. 그리고 예수님께서는 죽은 자 가운데서 3일 만에 다시 부활하신 것입니다. Chúa Giêsu Ngài cũng là đấng từ trong những người chết, 3 ngày sau Chúa đã sống lại. 그래서
예수님께서는 하늘과 땅을 연결해 주실 수 있는 그런 우리의 사다리가 되어 주신 것입니다. Và bởi như vậy, Chúa mới có thể trở thành cái thang kết nối giữa con người và Đức Chúa Trời. 그렇기 때문에 우리는 예수님을 통해서만이 우리가 하나님께로 나아갈 수가 있는 것입니다. Và cũng bởi như vậy mà chúng ta chỉ có thể thông qua Chúa Giêsu mà 그래서 mới có thể đến 예수님께서 được Đức Chúa Trời. 요한복음 14장 6절에서 말씀하시기를 내가 곧 부활이요 내가 곧 Dạ, chúng ta sẽ cùng đọc với nhau Giăng đoạn 14 câu 6 xin bắt đầu. Ta là đường đi, lẽ thật và sự sống, chẳng bởi ta thì không ai được đến cùng Cha. 예수님 자신이 곧 길이라는 것입니다. Chúa Giêsu nói Ngài chính là đường đi. 예수님이 아니면 다른 길은 없다는 것을 의미하는 것입니다. Chúa nói là nếu như mà không phải là Chúa thì không có con đường nào khác. 예수님께서 우리에게 오셔서 그 길이 되어 주신 것입니다. Chúa đã đến thế gian này và trở thành con đường. 지금 로마 카톨릭은 세계 평화를 위한다는 그런 목적으로 그런 명목을 가지고 이 종교 통합 운동을 벌이고 있는 것입니다. Hiện nay có một phong trào gọi là phong trào hiệp nhất tôn giáo hay còn gọi là phong trào liên tôn được mở ra và đang nổi lên lấy giáo hội Công giáo La Mã làm trung tâm và họ mời tất cả các lãnh đạo tôn giáo đến với danh nghĩa là vì hòa bình của thế giới. 그래서 모슬렘 지도자들과 불교 지도자들, 힌두교 지도자들을 바티칸으로 불러 모았습니다. Cho nên họ mời tất cả các lãnh đạo của Hồi giáo, Phật giáo, của Ấn Độ giáo đến tại Vatican. 세계 여러 많은 종교 지도자들을 바티칸으로 불러서 세계 평화를 위한다는 그런 명목을 가지고 종교 통합을 외치고 있는 것입니다. Và khi mà tất cả các lãnh đạo tôn giáo khác ở trên thế giới nhóm nhau lại đó thì họ kêu gọi hiệp nhất để mang đến hòa bình cho thế giới. 다른 종교는 다 통합을 할 수 있어도 우리 참 기독교는 통합을 할 수 없는 이유가 여기에 있는 것입니다. Cho dù tất cả các tôn giáo khác có thể hiệp nhất với nhau, nhưng Cơ Đốc giáo chân thật thì không thể nào hiệp nhất được. Và có một lý do, đây chính là lý do. 우리는 오직 예수님만이 우리의 참 구원자이시요 중보자인 것을 너무나 확실히 믿기 때문에 그렇습니다. Bởi vì chúng ta tin chắc một điều, chỉ có một đấng trung bảo duy nhất, đó chính là và chỉ có một cứu Chúa duy nhất, đó chính là Chúa Giêsu. 우리는 참 진리를 꽉 붙잡아야 그래야 승리할 수 있는 줄로 믿습니다. Chúng ta phải giữ vững chân lý này. 이제 결론의 말씀을 드리겠습니다. Dạ, tôi sẽ đi đến phần kết luận. 우린 예수 그리스도가 누구인지를 분명하게 알아야만 합니다. Chúng ta phải biết rõ về Chúa Giêsu, Ngài là ai. 예수님은 본질적으로 하나님 자신이셨습니다. Và chúng ta phải biết Ngài vốn có bản chất của Đức Chúa Trời. 예수님께서는 이 온 세상의 천지 만물들을 다 지으신 창조주이십니다. Và Chúa Giêsu Ngài chính là đấng tạo hóa, đấng đã dựng nên thế giới muôn loài vạn vật. 근데 그분이 우리와 똑같은 사람이 되어서 이 세상에 내려오셨던 것입니다. Nhưng Ngài đã trở nên một con người hoàn toàn giống như chúng ta để đến thế gian này. 예수님께서는 우리의 대속 제물이 되어서 이 세상에 찾아오시고 우리를 위해서 죽으신 참 구원자가 되시는 것입니다. Ngài đã chân chính mình Ngài làm sinh tế chuộc tội vì chúng ta, đã chết thay chúng ta và là đấng cứu thế chân thật của chúng ta. 예수님께서는 여러분과 저를 위해서 하늘과 땅을 연결하는 우리의 사다리, 우리의 중보자가 되어 주신 것입니다. Và Ngài đã trở thành một cái thang nối giữa con người với Đức Chúa Trời bởi sự chết và bởi sự sống lại của Ngài. 이 세상에 예수님과 같은 분이 어디에 있겠습니까? Trên thế gian này có ai giống như Chúa Giêsu? 예수님과 같이 우리를 위해서 이렇게 행하여 주실 분이 어디에 있겠습니까? Ở đâu mà chúng ta có thể tìm được một người làm cho chúng ta những điều như là Chúa Giêsu đã làm? 우리를 사랑하는 부모님들도 그렇게 할 수 없습니다. Ngay cả cha mẹ sinh thành chúng ta cũng không thể làm những điều đó. 이 세상에 가장 훌륭한 사람도 그렇게 할 수 없습니다. Cho dù có là người tài giỏi vĩ đại nhất ở trên thế giới này cũng không thể làm được điều đó. 오직 우리의 주 예수 그리스도께서만이 우리를 위해서 가장 아름답고 위대하고 신비한 일을 행하여 주신 줄 믿으시기를 바랍니다. Chỉ có một mình Chúa Giêsu đấng đã làm điều đẹp đẽ nhất, vĩ đại nhất và kỳ diệu nhất cho chúng ta.
그러면 여러분과 저는 어떻게 해야 하겠습니까? Như vậy thì quý vị và tôi chúng ta phải làm gì? 오늘 성경은 분명하게 말씀하시기를 우리는 그분을 영접해야 된다고 말씀하고 있습니다. Kinh Thánh lời Chúa hôm nay chúng ta đọc rất là rõ ràng, chúng ta phải tiếp nhận Ngài. 12절 말씀을 다시 한번 읽어보겠습니다. Chúng ta sẽ cùng nhau đọc lại đoạn 1 câu 12 xin bắt đầu. Nhưng bất cứ ai tiếp nhận Ngài, tức là tin danh Ngài, thì Ngài ban cho họ quyền phép trở nên con của Đức Chúa Trời. 예수님을 우리가 영접하면 하나님의 권세를 하나님의 자녀가 되는 권세를 얻는다고 했습니다. Và Kinh Thánh cho chúng ta biết rằng khi chúng ta tiếp nhận Chúa Giêsu thì chúng ta nhận được quyền để trở nên con Đức Chúa Trời. 그런데 우리가 그 예수님을 어떻게 영접할 수 있단 말입니까? Nhưng như vậy thì làm sao chúng ta có thể tiếp nhận Chúa Giêsu? 그분은 우리가 눈으로 볼 수 있지 않습니다. Chúng ta không thể nhìn thấy Chúa bằng mắt thường của mình. 그런데 어떻게 그분을 영접할 수 있습니까? Thì làm sao chúng ta có thể tiếp nhận Ngài? 저는 두 가지로 여러분들에게 말씀을 드리려고 합니다. Tôi sẽ xin thưa với quý vị hai điều. 이 말씀은 너무 중요하기 때문에 여러분 귀를 기울여서 잘 들어주시기 바랍니다. Và bởi vì điều này rất là quan trọng cho nên tôi rất là mong quý vị chú ý lắng nghe. 첫째, 우리는 예수님께로 돌아와야만 합니다. Điều thứ nhất đó là chúng ta phải quay trở về với Chúa. 죄의 자리에 계속해서 머물러 있는 동안에는 우리는 결코 예수님을 영접할 수가 없습니다. Khi chúng ta cứ ở trong tội lỗi của mình, ở trong cái vị trí sai phạm của mình thì chúng ta không thể nào tiếp nhận Chúa Giêsu được. 우리는 죄의 자리를 떠나서 예수님께 돌아와야만 합니다. Chứ chúng ta phải từ bỏ tội lỗi, thì mới có thể quay trở lại với Chúa Giêsu. 그럴 때에 우리는 예수님을 영접할 수가 있게 되는 것입니다. Và như vậy chúng ta có thể tiếp nhận Chúa Giêsu. 성경에 보면 탕자의 이야기가 나옵니다. Trong Kinh Thánh có câu chuyện về người con trai hoang đàn. 탕자는 아버지의 그 많은 재산을 다 가지고 가서 먼 나라에 가서 다 탕진해 버립니다. Người con trai hoang đàn lấy hết của cải mà người cha cho mình để đi nơi xa và tiêu xài. 많은 죄를 범하면서 살았고 아버지에게 몹쓸 짓을 하고 말았습니다. Người con trai đó đã làm một điều rất là tệ đối với cha của mình và làm rất là nhiều điều xấu. 가지고 있던 돈이 다 없어져 버렸습니다. Tiêu xài hết tài sản mà mình có. 이제는 먹을 것도 없어서 굶어서 죽게 생겼습니다. Đến lúc mà đến cái ăn cũng không còn nữa và phải đối diện với sự đói kém. 그러다가 그가 깨닫기를 내가 이제 아버지에게로 돌아가야만 살 수 있다는 사실을 알게 된 것입니다. Lúc đó thì người con trai mới nhận ra rằng chỉ bởi quay trở về nhà của cha thì ta mới có thể sống được. 그래서 아버지에게로 어느 날 돌아갑니다. Và như vậy người con trai quay trở về nhà cha mình. 그리고 아버지를 보자마자 내가 하늘과 아버지에게 죄를 범하였습니다. 라고 했습니다. Và khi về đến nhà cha thì người con thưa với cha rằng thưa cha, tôi đã phạm tội với trời và với cha. 그럴 때 그 아버지가 아들을 있는 그대로 받아주었고 동네 사람들을 다 불러서 잔치를 하면서 기뻐하였던 것입니다. Và ngay lúc đó người cha tiếp nhận người con của mình như là hình dáng mà anh quay trở về, vui mừng, mở tiệc và mời cả xóm đến để mà làm tiệc ăn mừng. 예수님께서 이 이야기를 우리에게 들려주셨습니다. Câu chuyện này Chúa Giêsu đang kể cho chúng ta. 여러분과 저도 똑같이 그렇게 해야 한다는 말입니다. Có nghĩa là chúng ta cũng phải làm như người con trai hoang đàn đã làm. 우리는 죄의 자리에서 떠나서 예수님께로 돌아와야만 합니다. Chúng ta phải rời bỏ tội lỗi của mình để quay trở về với Chúa. 그리고 예수님 앞에서 우리가 죄인인 것임을 고백할 수 있어야 하는 것입니다. Và thưa với Chúa rằng con là người có tội. 그럴 때에 예수님께서는 우리의 모든 죄를 다 용서해 주시고 우리의 죄를 다 씻어 주실 것이라고 약속해 주셨습니다. Và Kinh Thánh lời của Chúa hứa rằng khi chúng ta đến với Chúa thì Ngài sẽ tha thứ hết mọi hay là tất cả những lỗi lầm của chúng ta. 그리고 예수님께서는 우리를 있는 그대로
받아주실 것입니다. và tiếp nhận chúng ta như là con người của chúng ta khi chúng ta đến với Chúa. 여러분 이것을 우리는 꼭 기억해야 되겠습니다. Dạ, quý vị, tôi ao ước rằng quý vị nhớ một điều. 두 번째 우리는 예수님을 믿어야만 합니다. Chúng ta phải nhớ điều thứ nhất, đó là quay về với Chúa, và điều thứ hai đó chính là tin Chúa. 예수님을 우리가 마음에 믿으면 예수님이 우리 안에 들어오신다고 하였습니다. Chúa nói rằng khi chúng ta tin Chúa thì Chúa sẽ ngự vào lòng chúng ta. 그러면 예수님께서 우리 안에 들어오셔서 우리와 함께 하시고 우리 안에 사시는 것입니다. Và khi mà Chúa ngự vào lòng của chúng ta thì có nghĩa là Chúa sống ở trong chúng ta. 그럴 때에 우리는 하나님의 자녀가 되는 놀라운 권세를 받게 되는 줄로 그렇게 말씀하고 있습니다. Và chúng ta được quyền hay là được quyền phép để trở nên con của Đức Chúa Trời. 그래서 우리는 하나님의 백성이 될 수가 있는 것입니다. Và chúng ta trở nên dân sự của Chúa. 그런데 이 놀라운 권세는 어디에서부터 나는 것입니까? Nhưng quyền này ở đâu có? 13절 말씀에 우리 계속해서 보겠습니다. Chúng ta sẽ đọc tiếp câu số 13, xin chúng ta cùng đọc. Là những người được sanh ra không phải bởi khí huyết hoặc bởi ước muốn xác thịt hoặc bởi ý người, nhưng bởi Đức Chúa Trời. 이 권세는 사람에게서부터 나는 것이 아닙니다. Quyền này chúng ta không thể làm được bởi sức riêng của con người. 이 권세는 나의 노력으로 말미암아 되는 것도 아닙니다. Cũng không phải bởi bất cứ việc gì mà chúng ta làm để có thể có được quyền này. 이 권세는 오직 위로부터 하나님께로부터 우리에게 내려오는 것입니다. Quyền này đó chính là từ ở trên cao, từ nơi Đức Chúa Trời ban cho con người. 사랑하는 여러분, 예수 그리스도를 여러분들 마음을 다해서 여러분들 마음으로 믿어드리시고 영접해 드리실 수 있게 되기를 축복합니다. Hội thánh yêu quý, tôi ao ước, tôi chúc phúc cho quý vị rằng quý vị sẽ nhận biết Chúa Giêsu, con Đức Chúa Trời, tin Ngài, tiếp nhận Ngài và nhận được sự cứu rỗi từ nơi Ngài. 그리하면 여러분들은 성령을 선물로 받게 될 것입니다. Và như vậy quý vị sẽ nhận được món quà là Đức Thánh Linh. 그리고 여러분들은 구원의 은총을 덧입게 되는 것입니다. Và quý vị được ấn chứng của sự cứu rỗi. 그래서 우리는 죄인의 신분에서 하나님의 거룩한 백성의 신분을 얻게 될 것입니다. Và từ địa vị là con người tội lỗi, chúng ta sẽ trở thành sẽ mang lấy một địa vị mới, đó là con của Đức Chúa Trời. 할렐루야. Hallelujah. 이것이 예수님께서 우리에게 가지고 오신 복음입니다. Đó chính là phúc âm của Chúa Giêsu Christ cho con người. 이것이 하나님께서 우리에게 전해 주신 기쁨의 소식, 복된 소식입니다. Và phúc âm, tin lành hay là tin mừng đó chính là Đức Chúa Giêsu, là điều mà tôi đã trình bày với quý vị. 예수님은 우리의 유일한 소망이 되시는 것입니다. Chúa Giêsu là hy vọng duy nhất của chúng ta. 예수님은 우리의 영원한 반석이 되시는 것입니다. Ngài là thạch bàn, là hòn đá vững chắc duy nhất của chúng ta. 예수님께서 우리의 참된 행복이 되는 것입니다. Và Ngài là hạnh phúc thật duy nhất của chúng ta. 이 세상에 있는 그 어떤 것도 여러분들에게 행복을 줄 수가 없습니다. Thế gian này sẽ không mang lại hạnh phúc thật cho quý vị. 돈이 우리에게 행복을 줄 수 있을 것 같은데 실제로 그렇지 않습니다. Tiền bạc dường như có thể mang lại hạnh phúc, nhưng mà sự thật không phải như vậy. 우리 안에 예수님이 계셔야 참 만족을 얻을 수 있고 참 행복을 누릴 수가 있게 되는 것입니다. Chỉ khi Chúa Giêsu ở trong lòng chúng ta thì khi đó chúng ta mới có được sự thỏa lòng thật và sự hạnh phúc thật. 이 시간 영상을 보도록 하겠습니다. Giờ này chúng ta sẽ cùng xem một video ngắn. Một video chỉ có 1-2 phút thôi. Money cannot give you peace. Fame cannot give you peace. Authority cannot. Money cannot give you peace. Fame cannot give you peace. Authority cannot give you peace. Power cannot give you peace. Prestigious life cannot give you peace. Whatever you do, wherever you be, and whatever you become,
you will never find peace until you make Jesus Christ your Lord, your King, your God. All the billionaires in the world, which are trying frantically to behave as if they are God on earth, you go and sit with them for 5 minutes, you'll see them empty from within. Empty. All the billions and the trillions they have, they are nothing but empty souls, absolutely dead. 여러분 믿으십니까? Quý vị có tin như vậy không ạ? 예수님이 우리의 모든 것이 되신다는 것을 여러분 꼭 믿으시기 바랍니다. Dạ, tôi ao ước rằng quý vị tin rằng Chúa Giêsu là tất cả của chúng ta. 예수님을 믿어야 우리는 구원을 받을 수 있습니다. Chỉ bởi tin Chúa Giêsu mà chúng ta mới có thể được nhận được sự 예수님을 cứu rỗi. 믿어야 우리는 소망을 가지고 이 세상을 살아갈 수가 있게 되는 것입니다. Chỉ bởi tin Chúa Giêsu mà chúng ta mới có hy vọng để sống trong thế giới này, thế gian này. 사랑하는 여러분, 예수님을 믿으시고 예수님 안에서 살아가시기를 축복합니다. Hội thánh yêu dấu tôi chúc phước cho quý vị để quý vị tin Chúa và sống ở trong Ngài. 그러면 여러분들은 하나님의 그 은총 속에서 사는 것이요, 여러분들 이 세상에서 승리하는 삶을 살아갈 수가 있게 되는 것입니다. Dạ, và khi ở trong Chúa, trong ân điển của Chúa thì chúng ta mới có thể sống một đời sống đắc thắng. 그리고 우리는 이 세상의 모든 삶을 다 살고 난 후에 영원한 하나님의 나라로 들림받게 될 것입니다. Và sau khi chúng ta kết thúc cuộc sống của chúng ta ở trên thế giới này thì chúng ta về với Chúa vinh hiển trên thiên đàng. 이러한 놀라운 축복이 여러분과 저에게 함께 하시기를 축복합니다. Điều phước hạnh này tôi xin gửi đến quý vị. 아까 특별송을 하신 분이 계셨습니다. Lúc nãy có một bài hát, bài hát đặc biệt mà cô Diệu đã tôn vinh Chúa. 그 찬송을 보니까 그 찬송을 보니까 하나님이 우리의 치유자가 되신다는 것입니다. Trong bài hát đó cho chúng ta biết rằng Chúa chính là đấng chữa lành. 여러분, 하나님께서는 우리를 치유하시길 원하십니다. Chúa cũng ao ước, Chúa cũng mong muốn quý vị được chữa lành. 왜냐하면 우리는 영적으로 병이 들었기 때문에 그렇습니다. Chúng ta cần được chữa lành thuộc linh bởi vì tâm linh của chúng ta cần được chữa lành. 우리는 다 암에 걸려서 영적으로 지금 죽어가고 있는 것입니다. Bởi vì không có Chúa Giêsu thì tâm hồn, linh hồn của chúng ta đang đi đến sự chết. 그런데 하나님께서 예수님을 보내셔서 우리를 치유하시고 완전하게 해주시기를 원하시는 것입니다. Nhưng mà Đức Chúa Trời, chương trình kế hoạch tuyệt hảo của Ngài đó chính là sai Chúa Giêsu đến đây để trở thành một của lễ trọn vẹn cho chúng ta. 오직 예수님에게만 소망이 있는 것입니다. Chỉ có duy nhất hy vọng ở trong Chúa Giêsu. Jesus is our living hope. Và Ngài là hy vọng sống của chúng ta. There is no other hope in this world. Không có hy vọng nào khác trên thế gian này. 여러분, 예수님 안에서 참 소망을 가지고 이 세상에서 승리하시고 하나님의 영광 드러내며 살아갈 수 있는 저와 여러분 모두가 되시기를 축복합니다. Tôi chúc phước cho chính bản thân tôi và cho quý vị. Chúng ta có được Chúa Giêsu, có được sự đắc thắng để có thể sống một cuộc đời đắc thắng trên thế gian này và dâng vinh hiển cho Chúa. 저는 이사야 목사님과 앤 사모님을 최근에 만났습니다. Tôi gặp mục sư Isaiah và em rất là gần đây. 그런데 이제 이 두 분들이 일본으로 떠난다는 얘기를 들었습니다. Và tôi được tin là hai người sẽ đi Nhật Bản. 그곳에 베트남인들이 60만 정도 살고 있다고 합니다. Ở nơi đó có hơn 600.000 người Việt Nam sinh sống ở đó. 그런데 거기에는 교회들이 거의 없습니다. Nhưng mà lại không có nhiều nhà thờ ở tại đó. 일본의 기독교 교인들은 1%밖에 안 됩니다. Người Nhật
phần trăm mà họ tin Chúa cũng không đến 1% nữa. 한국에는 기독교 인구가 20% 이상 됩니다. Nhưng mà ở Hàn Quốc á, thì phần trăm người Hàn Quốc tin Chúa hơn 20%. 그래서 그곳에 일본에 있는 많은 그 영혼들이, 그 베트남 영혼들이 예수님을 들어야 하고 예수님을 통해서 구원받아야 한다는 것을 알기 때문에 그곳으로 가려고 하는 것입니다. Và chúng tôi muốn đến Nhật Bản, đó là bởi vì có rất là nhiều người, đặc biệt là người Việt Nam ở tại Nhật Bản chưa biết về Chúa. 그곳에 있는 많은 베트남 영혼들을 여러분 마음속에 품고 함께 기도할 수 있게 되기를 원합니다. Ở thì giờ này chúng tôi ao ước rằng quý vị đặt cái sự cái gánh nặng của người Việt Nam ở tại Nhật Bản đó trong lòng của quý vị để chúng ta có thể cầu thay cho ông bà mục sư. 저는 이사야 목사님과 앤 사모님하고 이 루이지애나에서 함께 사역하고 싶습니다. Tôi rất là muốn ông bà mục sư tiếp tục sống ở tại Louisiana này để có thể cùng thông công với nhau. 그런데 이 두 분들이 일본으로 간다 그러길래 마음에 섭섭함도 있지만 그러나 또 한편으로는 기쁨도 있습니다. Khi mà nghe tin ông bà đi thì tôi rất là buồn, nhưng mà mặt khác tôi cũng cảm thấy rất là vui. 왜냐하면 이 두 분들의 마음속에 벌든이 있기 때문에 그렇습니다. 잃어버린 그 영혼들을 향한 그 벌든이 있기 때문에 그렇습니다. They have a burden for the lost souls in Japan. That is why they want to go there. Even though you need a pastor here. Would you please pray for them and support them so that God may bring so many souls, so many lost souls through their ministry in Japan. Ao ước rằng chúng ta sẽ, mặc dù chúng ta cần có mục sư quản nhiệm ở tại hội thánh, nhưng mà bởi vì tấm lòng của ông bà mục sư và bởi vì nhu cầu của cánh đồng, nơi mà có rất là nhiều linh hồn chưa biết đến Chúa ở tại Nhật Bản, cho nên chúng ta sẽ cầu thay, hỗ trợ, support cho ông bà mục sư. I know you need a wonderful pastor like Isaiah. Dạ, mục sư của chúng ta rất là tuyệt vời phải không ạ? But also, please open your eyes, catch the vision of Jesus Christ. Nhưng mà chúng ta cũng mở mắt thuộc linh của chúng ta để thấy được cái khải tượng của Chúa Giêsu. God cares about you so much. Chúa quan tâm, Chúa chăm sóc cho chúng ta rất là nhiều. But also God cares so much about the lost souls in the world. Nhưng tấm lòng của Ngài cũng quan tâm đến những người đang hư mất ở khắp nơi trên thế giới. So I wish that your church can be a sending church. Và tôi ao ước rằng hội thánh của quý vị sẽ có thể trở thành một hội thánh sai phái. And God will be so happy to see that. Và Chúa sẽ rất vui lòng về điều đó. So I challenge you to pray for pastor and his family. Và tôi thách thức quý vị cầu nguyện cho gia đình của mục sư. And support them as much as you can so that they can go there and then proclaim the gospel of Jesus Christ. Và ủng hộ cho gia đình của mục sư hết bằng trong khả năng của quý vị để mà gia đình mục sư có thể đi đến đó. So God will save the lost souls through their ministry. Chúa sẽ cứu những người hư mất thông qua họ. I'm so sorry that
I spoke a lot without that's not in the script. 아니에요. 아니에요. So this is the message that I received from the Lord for your church this morning. Đây là điều mà tôi nhận từ nơi Chúa để có thể truyền đạt đến cho quý vị buổi sáng hôm nay. I'm sure you have listened to this kind of message many times in your life. Tôi chắc chắn rằng chúng ta đã nghe những điều này rất là nhiều lần trong cuộc đời của mình. But I also know that some of you may not have received Jesus Christ in your heart personally. Và tôi cũng không biết là giữa vòng quý vị ở đây có ai chưa từng tiếp nhận Chúa Giêsu một cách cá nhân cho cuộc đời của mình. If you have not returned to Jesus Christ and believe in Him by receiving Jesus Christ in your heart, then today is the day that you can do that. Nếu quý vị chưa từng quay trở về với Chúa Giêsu, chưa từng tiếp nhận Ngài làm Chúa, làm chủ cuộc đời của quý vị, thì hôm nay chính là ngày mà quý vị có thể làm điều đó. So we may not have tomorrow. Bởi vì chúng ta có thể sẽ không có ngày mai. And I hope you can make a decision this morning. Và tôi hy vọng rằng quý vị có thể đưa ra quyết định buổi sáng hôm nay. And believe in Jesus Christ and receiving Him into your hearts by believing in Him as the Lord and the Savior for your life. Để tin Chúa Giêsu và tiếp nhận Ngài làm Chúa, làm chủ cuộc đời của quý vị. And I pray that the Holy Spirit touch your hearts and then make a best decision in your life. Tôi ao ước rằng Đức Thánh Linh của Đức Chúa Trời hành động trong lòng của quý vị để quý vị có thể đưa ra quyết định quan trọng nhất cuộc đời của mình. Let's pray together. Xin chúng ta cùng cầu nguyện. 사랑의 하나님 아버지, 오늘 이 아침에 이곳에 와서 하나님의 말씀을 증거하였습니다. Lạy Chúa, hôm nay chúng con đến đây để chúng con được nghe về lời của Chúa. 하나님 이 시간 귀한 영혼들을 이곳에 불러 모아 주시고 하나님의 말씀을 들을 수 있도록 도와주셔서 감사합니다. Chúng con cảm ơn Chúa vì Chúa cho quý ông bà chúng con hội thánh của Chúa buổi sáng hôm nay đến đây để chúng con cùng thờ phượng Chúa. 이 말씀이 이들의 심령 속에 믿어지게 하시고 이 말씀을 통해서 구원받는 놀라운 생명의 역사가 이곳에 함께하게 하여 주옵소서. Lạy Chúa, con cầu nguyện để rồi lời của Chúa, lời sống và linh nghiệm, lời của Chúa là lời hành động trong tấm lòng của mỗi chúng con ngay thì giờ này ở tại đây. 그리고 이 믿음을 끝까지 지키면서 살아갈 수 있는 믿음의 사람들이 되게 하여 주옵소서. Xin cho chúng con có đức tin ở nơi Chúa và chúng con sẽ giữ đức tin đó cho đến cuối cùng. 이 시간 다 머리를 숙여주시고 이 시간 여러분들을 초청합니다. I invite you this time and I ask you, if you have not believed in Jesus Christ and received Him as your personal Lord and Savior, but I ask you to think about it. And if you want to receive Him as your personal Lord and Savior, and truly repent of your sin and believe in Him, would you raise your right hands? Would you raise your right hands? Quý vị, tôi xin mời gọi quý vị buổi sáng hôm nay, nếu như trong vòng quý vị có ai chưa từng đưa ra quyết định tiếp nhận Chúa Giêsu làm Chúa, làm chủ cuộc đời của mình, và hôm nay quý vị nhận rằng mình là người có tội, cần có Chúa, và đưa ra quyết định rằng quý vị sẽ tin Chúa Giêsu, tiếp nhận Chúa Giêsu làm Chúa, làm chủ cuộc đời của mình, thì xin mời quý vị hãy đưa tay phải của mình lên.
Would you raise your right hands if you want to receive him as your personal Savior? Nếu như quý vị muốn nhận Chúa Giêsu làm Chúa, làm chủ cuộc đời mình, quý vị xin mời hãy giơ tay phải của mình lên. Would you raise your hands up? Xin quý vị đưa High. cao lên. Okay. Yes. Yes, please. Continue to do that. Dạ, xin cứ giữ đôi tay của mình. And I know you want to. I know you want to. Many of you received this message this morning. I know. Dạ, và tôi biết là tấm lòng của quý And vị I want you to make your decision this morning. muốn, và quý vị sẽ đưa ra quyết định trong buổi sáng hôm nay. Okay. I saw 4 people raised their hands. Tôi thấy 4 người đưa tay của mình lên. And 5, yes, thank you. Thank you. 5 5 người. people. And I want to pray for you. Và tôi sẽ cầu nguyện cho quý vị. And this is going to be the just wonderful and the blessed day for your life. Và đây sẽ là một ngày rất là tuyệt vời, ngày rất là phước hạnh cho cuộc đời của quý vị. So, if you raised your hands, please put your right hands on your chest. Nếu quý vị, những người đã giơ tay mình lên, xin quý vị đưa tay đó để lên ngực của mình. And let's all pray together. Và chúng ta cùng cầu nguyện với nhau. Dear Heavenly Father, Lạy Đức Chúa Trời, many people listen to your message this morning. có rất là nhiều người nghe sứ điệp của Chúa buổi sáng hôm nay. And the Lord, 5 people who raised their hands by making a decision to return to you and believe in believe in Jesus Christ. Và Chúa ơi, có 5 người đã đưa tay của mình lên, đưa ra quyết định rằng họ quay về với Chúa và tiếp nhận Chúa. And I ask you to come into their hearts and touch them and bless them. Con cầu nguyện để rồi Chúa đến với tấm lòng của họ, ban phước cho họ và đụng chạm đến họ. And Lord, I ask you to help them to live a Christian life and shine their lights to the world. Xin Chúa giúp cho họ sống một đời sống của Cơ Đốc nhân và bày tỏ ánh sáng cho thế giới. Give them great hope in Jesus Christ and give them a victorious life in Him. Lạy Chúa, xin Chúa ban cho họ sự hy vọng lớn lao ở trong Ngài và cho họ có một đời sống đắc thắng. And I also pray for all of the church members. Và con cũng cầu nguyện cho tất cả các tín hữu trong hội thánh. I ask you to bless them and help them to catch your vision. Con xin Chúa hãy ban phước cho hội thánh và xin Chúa cho họ có được khải tượng And serve you all the way of their lives. để phục vụ Chúa trọn cả cuộc đời của họ. And the Lord enlarge your kingdom in this place. Và Chúa ơi, để rồi vương quốc của Chúa ở tại nơi này And bring so many other people through this church. và đem nhiều người đến với hội thánh tại đây. And continue to bless them and use them as your instruments. Và Chúa sẽ sử dụng những người mà Chúa đem đến trong hội thánh này như là công cụ trong tay của Chúa. I also pray for Pastor Isaiah and Anne. Con cũng cầu nguyện cho mục sư Isaiah và Anne. And Lord, that they have a great burden in their hearts. Chúa ơi, họ có một gánh nặng lớn trong lòng của họ. They decided to go to Japan. Họ quyết định đi đến Nhật Bản. And Lord, they do not know what's going to happen there. Chúa ơi, họ không biết điều gì sẽ xảy ra tại đó. But I ask you to prepare the way for them. Nhưng con cầu nguyện để rồi Chúa chuẩn bị con đường cho họ, Help them to meet so many Vietnamese people để họ có thể gặp được rất nhiều người Việt Nam, and serve them and preach the gospel of Jesus Christ để phục vụ họ và để truyền
so that so many lost people come to know Jesus Christ. Truyền bá về Chúa Giêsu cho những người chưa nghe để rồi họ có thể biết đến Chúa. And Lord, I ask you to use them for your kingdom work. Con cầu nguyện để rồi Chúa sử dụng họ cho vương quốc, cho công việc của vương quốc Ngài. Enlarge your kingdom in Japan. Để mở rộng vương quốc của Chúa ở tại Japan. And I also pray for this church. Và con cầu nguyện cho hội thánh tại đây. I ask you to lead a wonderful and blessed pastor for their church. Để Chúa có thể hành động một cách kỳ diệu ở tại đây để có một mục sư cho hội thánh Chúa. So that they can work together to build your kingdom in this place. Để họ có thể làm việc cùng với nhau xây dựng vương quốc Chúa tại nơi này. And Lord, I praise you and thank you for all of the things that you have done for our lives. Rồi chúng con ca ngợi Chúa và cảm ơn Ngài về tất cả mọi điều Chúa đã làm cho cuộc đời chúng con. We give you all the praise and honor to your name. Mọi sự vinh hiển, mọi sự ngợi khen tôn quý thuộc về Ngài. I pray in Jesus Christ's name. Chúng con cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen. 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 Thank you so much.